Xin chào. Chủ đề của video lần này sẽ là về các cách trong tiếng Đức. Mình sẽ nói cách hiểu của mình về 4 cách này thôi. Nếu bạn nào thấy tiêu hóa được, có thể nachvollziehen được những gì mình nói thì chúc mừng các bạn đã hợp sóng não với mình. Còn nếu như các bạn không hiểu thì chúng mình chưa hợp nhau ở khoản này. Dù sao đi nữa thì đây sẽ là cách hiểu của mình với các Kasus ở trong tiếng Đức. Các cái cách ở trong tiếng Đức này nó sẽ quyết định cái Deklination, tức là chia của một số các bộ phận trong câu, gồm có danh từ, đại từ, tính từ, mạo từ, gọi là article. Để nói cho các bạn về cái lý thuyết này thì nói thật là mình cũng phải mình phải đi tham khảo các cái tài liệu khác ở trên mạng. Thì trong video này mình sẽ sử dụng một số kiến thức mà trang học tiếng Đức.de này có nói đến, và mình thấy là có thể nói ra các bạn sẽ thấy dễ hiểu. Tất nhiên là trong này cũng sẽ bao gồm cái kinh nghiệm của cá nhân mình nữa. Thế thì đầu tiên, để hiểu được cái 4 cách ở trong tiếng Đức này thì các bạn nên nắm rõ được cái cấu trúc của một câu ở trong bất cứ một ngôn ngữ nào đã, trong tiếng Việt đi chẳng hạn. Thì trong tiếng Việt, một câu cơ bản nhất thì gồm có 2 thành phần, một là chủ ngữ và 2 là vị ngữ. Tân ngữ thì có thể có hoặc không. Ví dụ tôi đi thì tôi là chủ ngữ và đi sẽ là vị ngữ, là động từ. Thì cái tôi đấy chính là chủ thể của hành động. Và cái chủ thể này sẽ nằm ở cách 1 là nominative. Cách 1 của tôi trong tiếng Đức sẽ là ich. Nếu như mình nói đến các cái article thì mình sẽ có die, der và das ở cách 1 là như thế. Thế tiếp theo, đến phân biệt giữa cách 3 và cách 4 thì cái này là cái làm mọi người hay bị confused nhiều nhất. Đặc biệt là với những ai mới bắt đầu mà học tiếng Đức hoặc là đã học lâu rồi thế nhưng mà lại không chắc căn bản chẳng hạn. Cả cách 3 và cách 4 này đều, theo mình, đều đóng vai trò là tân ngữ ở trong câu. Khá nhiều tài liệu có dạy cách phân biệt giữa cách 3 và cách 4 là cách 3 thì chỉ một sự vật chịu tác động gián tiếp của chủ thể ở cách 1, còn cách 4 thì chỉ sự vật chịu tác động trực tiếp của chủ thể. Thì cái này có thể có người hiểu được, có thể có người không. Như mình thì thuộc vào nhóm thứ 2, tức là không hiểu gián tiếp và trực tiếp ở đây có nghĩa là gì. Hay cũng có tài liệu nói là cách 4 thì hay để chỉ đồ vật và cách 3 thì hay để chỉ người. Mình thấy cái cách hiểu này nó chỉ đúng với một số trường hợp thôi chứ cũng không phải là tất cả. Mình lấy một ví dụ như là tôi đưa cho bố của tôi quyển sách Ich gebe meinem Vater das Buch. Thế thì ở đây đúng là das Buch là ở cách 4 thật và nó là một đồ vật thật. Thế nhưng mà bây giờ lấy một ví dụ khác thì sao? Tôi nhìn thấy bố tôi chẳng hạn, Ich sehe meinen Vater. Tại sao ở đây lại là meinen Vater, tức là cách 4 mà không phải là cách 3? Mặc dù bố của tôi là người chứ không phải đồ vật, đúng không? Cho nên cách hiểu này nó chỉ đúng ở một số trường hợp thôi, nó hoàn toàn không chính xác với tất cả mọi trường hợp. Thế thì cách hiểu của mình để phân biệt cách 3 và cách 4 là như thế nào? Đấy là cách 3 thì sẽ dùng với tất cả những cái động từ mà mang ý là cho một ai đấy. Ví dụ, tôi đưa cho ai đấy Ich gebe jemandem, ich gebe meinem Vater. Hay là viết cho một ai đấy Ich schreibe meinem Vater. Hay là giúp cho một ai đấy. Tất nhiên là trong tiếng Việt thì mình cũng có thể nói là giúp ai đấy. Thế nhưng mà kiểu để nachvollziehen được ấy, để cho cố mà hiểu được ấy, thì mình sẽ nghĩ là giúp cho một ai đấy Ich helfe meinem Vater. Đại loại như thế. Còn cái cách 4 đấy thì sẽ chỉ nói về một đối tượng mà mình không phải cho chiếc gì cả, mà chỉ đơn giản là mình tác động lên cái đối tượng đấy thôi. Ví dụ tôi nhìn thấy, hay là tôi chạm vào Ich berühre den Tisch, hay là tôi mở cửa Ich öffne die Tür, thì tất cả đều là ở cách 4. Ngoài ra thì đi với cách 3 còn có một số những cái preposition, một số những cái giới từ nhất định. Ví dụ như là mit hay là zu, bei, thỉnh thoảng có auf, thỉnh thoảng có an, thỉnh thoảng có über và vân vân nữa. Những cái này ý, thì ngoài một quy tắc là những cái đối tượng nào mà chỉ vị trí cụ thể, cố định thì sẽ đi với cách 3. Ví dụ như là tôi ở trong rạp chiếu phim Ich bin im Kino,
Còn với cách 4 thì sẽ chỉ về một hướng di chuyển chứ không phải một vị trí cố định. Ví dụ như là Ishike in kino là tôi đi đến rạp chiếu phim chứ không phải tôi đang ở trong rạp chiếu phim. Thì đấy là một cách để phân biệt cách 3 và cách 4. Còn lại thì về cái giới từ này ấy, các bạn phải nhớ thôi. Nhớ xem là với những động từ này, với những ý nghĩa này thì nó sẽ đi với cách 3 hay là cách 4. Ví dụ như với preposition an chẳng hạn thì chúng ta có denken an jemanden là nghĩ đến ai đấy. Thế nhưng mà người ta sẽ không ai nói là ich arbeite an meinem Roman mà ich arbeite an meinem Roman. Tôi đang làm việc, tôi đang kiểu tiến hành viết cuốn tiểu thuyết của tôi. Thì đấy, nó cũng không có một cái sự phân biệt rõ ràng nào cả. Nếu có chăng thì mình sẽ nói là nghĩ đến một ai đấy thì mình vẫn sẽ nhìn thấy một cái hướng đi nhất định nào đấy, tức là từ mình nghĩ đến người ta. Còn cái arbeiten an einem Roman tức là cái quyển tiểu thuyết nó đang ở trước mặt mình đây rồi và mình đang làm việc trực tiếp với nó thôi. Thì đấy là cách mà mình có thể nachvollziehen được. Thế nhưng mà tất nhiên là cách hiểu này không thể áp dụng, không thể ép đặt được cho tất cả các cái trường hợp, các cái preposition khác. Thế thì bây giờ câu hỏi đặt ra là làm thế nào để nhớ được những cái động từ mà hay dùng cách 3 và động từ nào hay dùng cách 4 bây giờ? Không có cái nào khác là phải học và nhớ thôi. Nó cũng giống như trong tiếng Việt mình, người ta hay nói là nghĩ về một vấn đề nào đấy chứ không phải là nghĩ trong một vấn đề nào đấy hay là nghĩ tới một vấn đề nào đấy. Cũng có nhưng mà nghĩ về và nghĩ tới thì nó sẽ mang những ý nghĩa mà nó kiểu hơi khác nhau một chút thôi. Thế nhưng mà rõ ràng là khi mà dùng nghĩ về và nghĩ tới không cẩn thận thì nó sẽ mang những cái sắc thái nghĩa khác nhau. Và bình thường thì người ta cũng không hay chấp nhận cái việc mà mình dùng về và tới nó sai như thế, đúng không? Đấy là cách 3 và cách 4. Thế còn bây giờ đến cách 2. Cách 2 thì không liên quan gì đến tân ngữ cả, mà cách 2 có thể đứng ở bất kỳ vị trí nào trong câu. Nó chỉ mang ý nghĩa là sở hữu. Nó như kiểu tiếng Anh mà mình có thêm of vào đằng sau ấy. Ngoài cách sử dụng phổ biến là sở hữu ra thì cách 2 này cũng được dùng với một số những cái động từ nhất định, nhưng mà nó hiếm thôi, ít động từ thôi. Những cái động từ mà mình có thể nghĩ ra có bedürfen là cần, eine Anleitung von dem Chef chẳng hạn, hoặc là des Chefs. Hay là hết rồi, mình có thể list ra ở đây ngay bây giờ nếu các bạn muốn. Thế nhưng mà mình nghĩ những động từ này cũng không được phổ biến cho lắm, nếu như các bạn cảm thấy rất rảnh rất rảnh đi, rất cần phải học vì môn của các bạn yêu cầu những cái động từ như thế, hoặc là các bạn rất rảnh và không muốn làm gì nữa thì mình có thể liệt kê ra ngay ở đây. Còn lại thì cứ dùng genitive với nghĩa là sở hữu là được rồi, như thế là ổn lắm rồi. Nói chung để học được cách dùng giới từ này thì mình phải tiếp xúc nhiều và mình phải nhớ là một phần, nhưng mà tiếp xúc mình nghĩ là nhiều hơn, bởi vì nhớ thì cũng có giới hạn thôi, làm sao mà tự nhiên đang yên đang lành lại nhớ những cái không đâu được. Nó là những cái kiểu như là những cái Sprachgebrauch bình thường mà chỉ những người bản xứ người ta mới, hoặc là có khi người bản xứ người ta còn chả giải thích được cơ, mà chỉ đơn giản là người ta đã dùng lâu như thế rồi và không muốn thay đổi nữa. Và bây giờ mình đang học ngôn ngữ này thì mình cố gắng là kiểu anpassen theo người ta, thế thôi. Thế còn mình muốn chém gió thêm một vấn đề nữa, đấy là nhiều người xem của mình hay thậm chí là cả những đứa bạn thân của mình nữa ở bên này hay nói là tại sao kiểu tiếng Đức này nó có nhiều cái phải nhớ thế, hay là vấn đề về chuyện học thuộc lòng các thứ nói chung ấy. Mình đồng ý là học thuộc lòng nó khó thật, nó kiểu không vừa với nhiều người, nhiều bộ não tự nhiên. Thế nhưng mà nếu như các bạn đến lúc mà cần phải học thuộc lòng rồi ấy, thì hãy đừng oán thán cái việc là tại sao phải học thuộc lòng, hay là tại sao cái việc học thuộc lòng nó không có mang một tí tính logic, hay là không cần phải động não một tí nào cả, mà chỉ có ở nhai đi nhai lại là nhớ ấy. Thế thì nếu như các bạn cảm thấy học thuộc lòng nó khó như thế thì tại sao lại học theo cái kiểu mà cứ nhai đi nhai lại như thế được nhỉ? Nếu như các bạn thấy là học thuộc lòng theo kiểu cứ đọc ra giả, cứ tụng kinh như thế khó, thì tại sao các bạn không tìm một cái phương pháp học khác để cho mình nhớ được? Để nhớ được thì cũng cần phải vận dụng những neuron thần kinh não, rồi mình cũng cần phải tìm cái mối liên quan, hay là ít nhất là gắn cho những cái từ mới này một cái context nào đấy để mình có thể nhớ được, chứ đâu chỉ đơn giản là nhắc lại một chữ, một từ nào đấy cho đến khi mình nhớ bằng được thì thôi đâu. Nếu cứ học theo kiểu như thế thì kiểu gì cũng sẽ học trước quên sau, trừ khi bạn có một tài năng học thuộc lòng đặc biệt nào đấy, khi đấy thì mình không bàn đến rồi. Nhưng mà vấn đề là mình cũng là một người có trí nhớ rất là tồi tàn, thế cho nên là mình luôn phải tìm một cái context, một cái
gì đấy, một cái sự việc, một cái sự vật nào đấy gắn với kiến thức mà mình vừa mới học để mình nhớ nó tốt hơn, nhớ được dễ hơn, chứ không phải chỉ là mình nói chay kiểu cứ ra giả như này ấy. Cứ nói ra giả như này thì ai chả nói được. Ok, cũng không phải là ai cũng nói được, nhưng mà hãy học làm sao cho nó hiệu quả và cho nó khoa học. Ok, thế thôi. Cảm ơn các bạn lắng nghe. Chúc các bạn một ngày vui vẻ, một tuần vui vẻ, và hẹn gặp nhau ở vlog sau.